Gần đây, khi lễ hội mùa xuân 2025 đang đến gần, thị trường phim trong nước lại mở ra một đợt cạnh tranh khốc liệt khác. Các bộ phim lớn đã bắt đầu mở bán trước giống như trăm bông hoa nở rộ. Mỗi bông khoe một sắc và cùng nhau vẽ nên một bộ phim sống động và rực rỡ. Bữa tiệc nghe nhìn cuộn hình ảnh, CCTV News đã kịp thời đưa ra thông báo chính thức và cho biết thị trường phim lễ hội mùa xuân 2025 sẽ có một khởi đầu tốt đẹp hơn. Lời nói này đã thể hiện sự khẳng định và tự hào cao độ về sự phát triển mạnh mẽ của ngành điện ảnh Trung Quốc. Trong bữa tiệc cạnh tranh ngai vàng này, bộ phim mới Anh hùng xạ điêu với sự tham gia của Tư Chiến và Trang Đạt Phi giống như một ngôi sao sáng, với động lực phi thường và kết quả bán trước xuất sắc đã thu hút rất nhiều. Nó áp đảo sự chú ý của đám đông và nó giành được vương miện phòng bán vé trước của lễ hội mùa xuân. Thông báo chính thức từ tin tức của CCTV không chỉ là mô tả sinh động về khởi sắc của thị trường phim Tết năm 2025 mà còn đánh giá cao từng bộ phim được sản xuất công phu và độc đáo. Có nghĩa là những bộ phim này đều là hay nhất trên thị trường phim ảnh và đó là sự cạnh tranh tuyệt vời giữa các siêu IP. Đánh giá này không chỉ là phản ánh sự đa dạng và sức sống của thị trường điện ảnh Trung Quốc mà còn phản ánh về nền kinh tế Trung Quốc và niềm tin văn hóa nâng cấp công nghiệp. Trong cuộc cạnh tranh siêu IP này, Anh hùng xạ điêu với sự tham gia của Tư Chiến chắc chắn là một trong những ngôi sao sáng giá nhất. Là một bộ phim chứa đựng tình cảm, sự mong đợi của vô số người hâm mộ võ thuật, nó không chỉ là nỗ lực rất nhiều vào cốt truyện, dàn diễn viên, hiệu ứng hình ảnh mà còn thu hút nhiều sự chú ý nhờ có thêm Tư Chiến. Tư Chiến là một nghệ sĩ toàn diện kết hợp với ngoại hình đẹp và tài năng, cũng đã mang đến sự chú ý và sức ảnh hưởng chưa từng có cho bộ phim bằng kỹ năng diễn xuất sâu sắc và số lượng người hâm mộ đông đảo. Sự phổ biến của doanh thu phòng vé bán trước chính là bằng chứng rõ nhất cho sức ảnh hưởng này. Sự kỳ vọng và ủng hộ của người hâm mộ dành cho bộ phim Anh hùng xạ điêu không chỉ thể hiện ở doanh thu phòng vé tăng cao, mà còn ở sự tin tưởng yêu mến của họ dành cho Tư Chiến và chính bộ phim này. Trên mạng xã hội, người hâm mộ đã để lại những tin nhắn bày tỏ sự kỳ vọng của họ đối với bộ phim và sự ủng hộ của họ dành cho Tư Chiến. Sự nhiệt tình và tin tưởng này chắc chắn đã đặt nền móng vững chắc cho sự thành công của bộ phim. Trước một thị trường phim thịnh vượng như vậy, chúng ta rất vui mừng vì lễ hội mùa xuân năm 2025 đã có quá nhiều phim hay. Bộ phim nào cũng đáng được đánh giá cao, cho dù đó là bộ phim Anh hùng xạ điêu của Tư Chiến hay những bộ phim thú vị không kém khác. Tất cả chúng đều là hình ảnh thu nhỏ cho sự phát triển bùng nổ của ngành điện ảnh và là sự biểu hiện của niềm tin văn hóa. Vì vậy, với tư cách là người xem, chúng ta nên trân trọng mọi tác phẩm với tinh thần cởi mở, tận hưởng niềm vui hứng thú mà bộ phim này mang lại, thay vì so sánh một cách mù quáng hay vu khống ác ý. Và cuối cùng, chúng ta hãy cùng nhau chào đón năm mới và cầu chúc cho bộ phim Anh hùng xạ điêu đại thắng phòng vé.